Edison không chỉ phát minh, ông phát minh ra Edison. Báo chí, quảng cáo, thậm chí là cả điện ảnh đều dựng hình ảnh ông như biểu tượng tiến bộ. Tôi kể mà thấy như đoạn giới thiệu phim. Bóng đèn chỉ là cái cớ, còn vai chính là thương hiệu. Edison vừa là nhà sáng chế, vừa là người kể chuyện về chính mình. Chúng ta sẽ đi từ Menlo Park qua những chiến dịch truyền thông đến hệ sinh thái Edison Electric để thấy cách ông biến mình thành huyền thoại. Một phòng thí nghiệm mà báo chí gọi là phù thủy. Tôi kể bạn nghe, Menlo Park không giống phòng thí nghiệm nào hết. Edison bày ra đầy bóng đèn, bật sáng như loạt ảo thuật. Báo chí chạy tít, phù thủy Menlo Park, còn khán giả thì há hốc xem như trò xiếc điện. Tôi nhớ cảnh đó và buột miệng. Ông đâu chỉ làm khoa học, ông đang diễn cả một show ánh sáng. Menlo Park, xây năm 1876 ở New Jersey, nhanh chóng trở thành nhà máy hình ảnh hơn là phòng thí nghiệm. Từ những buổi bật sáng dậy bóng đèn, Edison rút ra bài học, công chúng cần được cuốn hút, không chỉ thuyết phục bằng con số. Ông triển khai áp phích, quảng cáo, catalog chi tiết, trình bày sản phẩm như một lời hứa về kỷ nguyên văn minh mới. Khách hàng mua một bóng đèn không đơn thuần để soi sáng, mà để chạm tới viễn cảnh hiện đại được kể trên giấy. Song song Edison kiểm soát hình ảnh cá nhân, ảnh chân dung chỉnh tề, phỏng vấn độc quyền, cả chuyện hậu trường cũng được kể có dụng ý. Nhờ vậy Menlo Park vừa sản xuất công nghệ, vừa sản xuất câu chuyện về Edison, và chính câu chuyện đó mới níu chặt trí nhớ công chúng. Kết quả Edison không chỉ bán công nghệ, ông bán cả một biểu tượng tiến bộ. Nghe mà lại thấy quen quen, giống với hãng công nghệ nay cứ mỗi lần ra mắt sản phẩm là biến sân khấu thành lễ hội ánh sáng. Một vụ kiện mà hóa thành chiến dịch quảng cáo. Tôi lật lại báo cũ, Edison bước ra khỏi tòa, nhưng ống kính mới là kẻ thắng. Một tranh chấp bằng sáng chế khô khan biến thành câu chuyện anh hùng bảo vệ phát minh. Trang nhất chữ to, chân dung nghiêng sáng rực. Câu trích dẫn đầy kịch tính như đoạn giới thiệu phim. Tôi hiểu, ông đâu chỉ thắng kiện, ông thắng nhờ như kể lại một vở kịch. Những năm 1880, 1890, Edison theo đuổi hàng loạt vụ kiện về bằng sáng chế và quyền sử dụng thiết bị. Báo chí được ưu ái tiếp cận, phỏng vấn độc quyền, nên mỗi phán quyết đều được coi là chiến thắng lịch sử. Đối thủ thì thành kẻ sao chép, còn tên Edison gắn chặt với tính chính danh. Song song tài liệu tiếp thị nhấn mạnh, con số bằng sáng chế nhiều huân chương, củng cố hình ảnh nhà phát minh số 1. Kết quả, công chúng không nhớ nội dung đơn từ, họ nhớ khuôn mặt và khẩu hiệu. Nghĩ lại, nay nhìn thấy mấy vụ kiện của các tập đoàn công nghệ lớn, tôi thấy y hệt, luật pháp đi 1, truyền thông đi 10. Phòng xử án chỉ là phông nền, thương hiệu mới là sân khấu chính. Một cái tên mà phủ sóng cả một quốc gia. Tôi bước vào một cửa hàng điện cuối thế kỷ 19, thấy chữ Edison in khắp. Không chỉ bóng đèn mà cả công tắc, dây điện cũng gắn cùng tên ấy. Áp phích xếp cao như núi, bằng sáng chế trao như huân chương. Tôi mới hiểu Edison đâu chỉ bán sản phẩm, ông đang bán cả giấc mơ Mỹ in ngay trên tem nhãn. Từ Edison Electric đến General Electric, hệ sinh thái công ty vận hành như cỗ máy truyền thông khổng lồ. Mỗi quảng cáo, mỗi tài liệu đều gắn tên Edison như con dấu bảo chứng. Hàng trăm bằng sáng chế được phô trương như minh chứng thiên tài, dù nhiều thuộc công sức tập thể Menlo Park. Ông còn lấn sân sang điện ảnh với Edison Manufacturing, đưa chính mình lên màn bạc. Kết quả cái tên Edison vượt khỏi sản phẩm, trở thành biểu tượng quốc gia gắn liền với tiến bộ Mỹ. Nghĩ mà xem, ngày nay logo Apple, Samsung hay Grab cũng phủ từ túi áo, bàn tay đến cả ngôi nhà. Edison chính là ông tổ của kiểu xây dựng thương hiệu này. Edison thắng lớn không chỉ bằng phát minh mà bằng câu chuyện. Từ Menlo Park tới General Electric, ông biến sản phẩm thành mảnh ghép của một thương hiệu quốc gia. Một bóng đèn có thể tắt, nhưng hình ảnh thiên tài Edison vẫn sáng trong trí nhớ. Giống như thời nay, đôi khi người ta mua logo trên ảo hơn là chất vải bên trong. Còn nhiều góc khuất trong câu chuyện Edison đang chờ được hé lộ. Hãy đăng ký kênh để không bỏ lỡ.